Trong tập mới này, Linh sẽ đưa quý vị khán giả cùng Linh lên đường khám phá từ thành phố Quảng Châu Sầm Uất đến thành phố Phật Sơn Trầm Mặc, hai đô thị nằm kế nhau của tỉnh Quảng Đông Trung Quốc. Dù hiện đại phát triển không ngừng, nơi đây vẫn gìn giữ được nhiều giá trị văn hóa truyền thống của Trung Hoa cổ đại. Chúng ta sẽ cùng ghé thăm những điểm đến biểu tượng như tòa tháp truyền hình cao nhất châu Á, trải nghiệm xe buýt tự hành không người lái, tìm hiểu cái nôi võ thuật và gốm sứ Trứ Danh, khám phá nét văn hóa lĩnh Nam đặc sắc và tất nhiên thưởng thức những món ăn đặc trưng của hai thành phố này. Nào, bây giờ thì mời quý vị khán giả cùng Linh chúng ta bắt đầu hành trình của ngày hôm nay. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại thành phố Quảng Châu của tỉnh Quảng Đông Trung Quốc. Và ngay bây giờ đây thì Linh đang có mặt tại lối ra của nhà ga Nán Phủ. Đây là lối ra Lai 2, có nghĩa là chúng ta sẽ đi với đường tàu số 2 để đến địa điểm này. Và ngay gần cái khu vực này sẽ có một quán ăn về điểm tâm sáng rất là nổi bật của thành phố. Và được nhiều bạn trẻ, nhiều người ta mỗi ngày đến đây để thưởng thức những món trà sáng, những món ăn sáng, những món điểm tâm sáng tại vị trí này. Và ngay bây giờ đây thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đi theo Linh và đến cái quán ăn này để thưởng thức những món ăn ở đây. Vâng, mà thưa quý vị, đây là quán ăn mà Linh mới nhắc đến đây. Đó, thì ở đây thì chúng ta đã thấy là ok. Chưa kịp nói thì bạn nhân viên bạn ấy đã ra ngoài và gọi mình vào rồi. Đây, quán thì rất là đông người và ở đây thì có rất là nhiều món. Tuy nhiên là chúng ta sẽ phải quét ở menu trên này, sau đó thì chúng ta mới biết được là có những món ăn như thế nào. Vâng thưa quý vị, và để mà chúng ta gọi món thì chúng ta sẽ dùng phần mềm Alipay để quét ở trên này. Đó, họ có một cái mã người ta dính ở trên bàn. Sau đó thì là nó sẽ ra những món ăn như thế này này. Thì ở đây Linh thấy cũng khá là nhiều món đấy. Ví dụ như là đây có chân gà này. Còn đây thì Linh không biết gọi là gì. Có xíu mại, có sủi cảo tôm này. Đó, há cảo, cháo này. Cũng khá là nhiều món và quán này thì người ta có miễn phí trà. Vậy nên là chúng ta chỉ cần gọi đồ ăn thôi. Thì Linh đã gọi 2 suất ăn này rồi. Đó, xíu mại và sủi cảo. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau chờ đồ ăn thôi. Quán ăn thì cũng khá là đông bởi vì là quán này cũng nổi tiếng ở trên mạng xã hội. Vậy nên là từ sớm khi mà Linh đến đây thì Linh đã cũng phải chờ ở ngoài một lúc thì cũng mới đến lượt của mình. Đó, quán này người ta tặng cho trà, chỉ cần gọi đồ ăn thôi là sẽ được tặng trà. Và hôm nay thì Linh đã gọi trà Thiết Quan Âm và chúng ta sẽ tự pha chế cái loại trà này. Thưa quý vị, đây là 2 món ăn của mình này. Đó, đây là há cảo này. Và đây là tiểu long bao, đó, xỉu lung bao, đó. Và bây giờ thì Linh sẽ thử mỗi thứ một miếng trước nha. Mình sẽ ăn cái này trước đi. Đó, ăn một miếng há cảo. Há cảo thì là một cái món rất là đặc trưng của bên Trung Quốc rồi. Và đặc biệt là ở cái khu vực Quảng Đông này thì lại càng nổi tiếng hơn. Đó, gần như là có thể nói rằng là Quảng Đông là nơi xuất thân, nơi khởi nguồn của cái việc là ăn dim sum há cảo như thế này. Thưa quý vị là bên trong thì sẽ có nhân tôm này. Và cái món này ấy, theo như nhân viên bạn ấy nói là món này sẽ phải ăn rất là nóng. Đó, ăn nóng thì sẽ ngon hơn. Ngoài ra là cái lớp vỏ của cái món bánh này ở bên ngoài thì nó khá là dai và khá là mịn màng. Đó, trong đó thì cũng có vài con tôm. Tôm như này khi mà Linh ăn cảm giác nó rất là tươi luôn. Đó, chắc chắn là tôm tươi rồi. Và uống một miếng trà. Wow, cảm giác là mình có thể nói luôn tiếng Quảng Đông. Đây, thưa quý vị, còn đây là tiểu long bao. Và ở bên trong thì nó sẽ có nước ấy, có nước canh ấy. Đó, nó sẽ hơi nóng ấy, cho nên là khi mà ăn thì mọi người cũng cẩn thận một chút, nếu không là khéo lại bỏng lưỡi. Ở bên trong thì sẽ có thịt băm, Trong này có thịt băm, có hành tây mọi người, và cả gừng. Đó, khi mà ăn thì Linh cảm giác có cảm nhận được cái mùi vị của gừng ở trong đó.
Đó, thưa quý vị, quán hiện tại vẫn còn đang rất là đông và lúc nãy thì mình đã hỏi bạn nhân viên là với mong muốn là sẽ được quay những hình ảnh mà khi mà chế biến cái món ăn này. Đó, tuy nhiên là các bạn nhân viên ấy nói rằng là cái người mà chế biến món ăn ấy là người Triều Châu và họ đã đến từ sớm rồi, họ đã đến làm cái món ăn này từ lúc khoảng 3 đến 4 giờ buổi sáng. Và sau đó thì khi mà đến cái giờ ăn sáng như vậy thì các bạn đến làm việc và các bạn ấy mới hấp lại những cái đồ ăn như vậy thôi. Đó. Và chính các bạn thì cũng không biết được là cái công thức để chế biến những món ăn này như thế nào. Đó chỉ là các bạn ấy làm những cái công đoạn sau, đó là hấp lên và phục vụ cho khách hàng thôi. Đó. Và những vị khán giả có thể thấy thì ở đây này, ở đây có cả vali, cả ba lô này. Đó, đây là của những người khách du lịch đến với thành phố này và sau đó thì họ đang trong một hành trình để đi ra ga tàu chẳng hạn hay là lên xe chẳng hạn, nhưng mà họ vẫn tranh thủ thời gian để đến đây có thể thưởng thức cái món ăn này. Và đây là một cái quán ăn khá là nổi bật, khá là nổi tiếng và chính những cái món ăn khi mà Linh ăn ở đây thì Linh cũng cảm nhận rằng là nó thực sự rất là tươi ngon và quá là ấn tượng với cái món dim sum, món ăn gọi là món ăn sáng của cái quán ăn này. Đây là một cái món giống như là chè ấy, mọi người ạ. Sau khi mà chúng ta đó ăn xong thì là quán người ta sẽ tặng cho mình một món chè như thế này. Đó, và đây là chè đỗ xanh. Đó, chè này thì chè mát. Đó, và ngon quá, ngon quá thưa mọi người. Lúc nãy thì chúng ta đã ăn hai món điểm tâm sáng rồi. Đó, món nóng. Và bây giờ thì chúng ta lại thưởng thức một bát chè mát lạnh. Đó, thưa quý vị, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau, cùng Linh và đi đến với tòa tháp truyền hình. Đây là tòa tháp cao nhất của Quảng Châu. Địa điểm này là một trong những địa điểm du lịch rất là nổi bật của thành phố Quảng Châu. Khi mà đến với Quảng Châu này thì mọi người thường đến đây để chụp hình check-in từ xa với tòa tháp này, cũng như là có thể là vào trong tòa tháp và đi lên trên tầng cao. 下一站珠江新城，下一站體育西路，下一站係本次列車嘅終點站嘉禾望崗。The next station is 嘉禾望崗。 Để đến với tòa tháp này thì chúng ta có rất là nhiều cách để có thể là di chuyển đến đây. Tuy nhiên là Linh thì hay thường đi những cái tuyến metro, tàu điện ngầm và đây là một trong những lối ra. Thì cái lối ra này thì nằm ngay khu vực dưới chân của tòa tháp. Đó, thưa quý vị, đây là những cái hạng vé để chúng ta có thể lên tòa tháp này và tham quan. Đó, như quý vị khán giả có thể thấy thì hạng vé thấp nhất là 150 tệ kìa. Thì chúng ta sẽ được lên chiều độ cao là 433 m và chúng ta sẽ tham quan khu vực tầng lầu đó. Ngoài ra thì những cái hạng vé cao hơn thì có 228 và cuối cùng là 398 là cái mức cao nhất. Đó là chúng ta có thể gần như là được trải nghiệm hết những cái dịch vụ của khu vực tòa tháp này. Đó, và người ta cũng vẽ ra một cái hình ảnh của tòa tháp để chúng ta dễ tưởng tượng hơn kìa. Ví dụ như là màu xanh dương, cái màu mà chúng ta hạng vé thấp nhất là chúng ta sẽ được đến cái khu vực kia. Còn nếu mà hạng vé cao nhất là được lên tận đó, lên tận cái khu vực cao cao và có thể là được cả cái trải nghiệm là ra ngoài trời bằng những cái vòng xoay ở bên ngoài kia. Đó, những cái vòng xoay này để có thể là xoay một vòng ngắm nhìn toàn cảnh thành phố. Đó. Với hạng vé thấp nhất thì trước đây Linh đã từng lên rồi và cũng đã đủ để mình có thể là nhìn ngắm toàn thành phố Quảng Châu này từ vị trí ở trên cao rồi. Đó. Và thời gian tham quan tòa tháp này đó là đây, có những cái khung giờ như thế này đây mọi người ơi. Ví dụ như là buổi sáng sớm nhất là từ 9:30 cho đến là 12 giờ, sau đó là 12 đến 14 giờ. Tiếp theo là 14 đến 16 giờ và muộn nhất là từ 20 giờ cho đến 22 giờ. Đó là họ sẽ mở cửa cho du khách vào trong để tham quan. Và ngay bên này đây là một cái khu vực của những chiếc xe buýt, người ta đợi khách ở cái chỗ này. Và Linh thì Linh sẽ đi trải nghiệm một cái dịch vụ rất là, có thể nói là một dịch vụ liên quan đến công nghệ. Đó là một tuyến xe buýt không người lái mọi người nhé. Và hình như là ở đây thôi Linh đã nhìn thấy cái chiếc xe buýt đó rồi. Đó là một chiếc xe buýt rất là nhỏ thôi, kia kìa. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến đó và trải nghiệm xem là tuyến xe buýt này nó như thế nào và cảm giác như thế nào khi mà chúng ta ngồi trên một chiếc xe mà không có người lái thì cảm giác sẽ ra sao. Ngoài ra thì ở đây chúng ta thấy những chiếc xe buýt khác ấy, thì là toàn những xe buýt 2 tầng thôi, đa phần là xe buýt 2 tầng. Họ sẽ đưa du khách
lên đó và đi tham quan quanh cái khu vực này cũng như là những cái địa điểm nổi bật của thành phố Quảng Châu. Hiện tại thì Linh thấy cũng khá là đông người đang chờ để có thể là lên và trải nghiệm chuyến xe buýt này. Đây là một cái xe buýt rất là nhỏ thôi so với những cái xe mà chúng ta nhìn thấy trước đó. Đây này. Nhưng mà có lẽ là mình sẽ phải xếp hàng chờ như những người như thế này, sau đó thì mới được lên. Đó, xe buýt này không người lái, tuy nhiên là vẫn có một người làm cái nhiệm vụ là hướng dẫn cho khách hàng, bởi vì là cũng chưa nhiều người biết cách là đi cái tuyến xe buýt này đâu. Đó, chúng ta sẽ lên đây và thanh toán ở đây. Đó. Đó, chúng ta sẽ thanh toán ở đây này, như những cái người này. Đó, sau đó thì lên xe và ngồi thôi. Đó, đây là xe buýt không người lái mọi người nhé, không có cái gì cả, cũng có một cái vô lăng ấy, tuy nhiên là người ta chỉ để tượng trưng như vậy thôi. Lát nữa là Linh lên xe ngồi và Linh sẽ quay chi tiết hơn cho quý vị khán giả cùng xem. Thưa quý vị, để trải nghiệm cái dịch vụ này, quý vị khán giả hãy đến với tòa tháp Canton. Đây là tòa tháp truyền hình cao nhất của Trung Quốc, có mặt tại Quảng Châu. Và sau đó thì chúng ta sẽ xếp hàng như thế này, giống như Linh đang xếp hàng đây, và lên xe thôi. Đó. Thì ở đây thì mỗi ngày đều có những cái chuyến xe buýt như vậy. Quý vị khán giả nhớ là đến cái địa điểm mà có rất là nhiều những chiếc xe buýt lớn khác họ dừng chờ, thì ở đó thì chúng ta mới có thể nhìn thấy những chiếc xe này thôi. Đó, và họ đang thử nghiệm ở một số những cái tuyến đường thôi. Vậy nên là với Linh thì cái tuyến đường này thì dễ tìm kiếm nhất, cho nên là nếu mà đến với Quảng Châu thì quý vị khán giả hãy đến cái vị trí này để có thể là trải nghiệm. Đó. Để trải nghiệm dịch vụ này thì quý vị khán giả cần có cái phần mềm Alipay. Đây là một phần mềm về thanh toán rất là nổi bật tại Trung Quốc. Và quý vị khán giả sau khi tải về, quý vị khán giả vào phần di chuyển này, đó, thì cái mã này thì Linh đã tạo sẵn rồi. Đó, nếu mà chưa có mã này thì quý vị khán giả ấn một vài những lựa chọn ở đây thì nó sẽ hiện ra cái mã này thôi. Sau đó thì lên xe và chúng ta đó áp vào cái chỗ thanh toán ở ngay góc kia kìa, thì là nó sẽ tự động mà thanh toán thôi. Sắp đến lượt của Linh rồi mọi người ơi. Bây giờ thì những anh chị này họ đang chuẩn bị cái phần mềm để có thể là thanh toán ở đây. Mình thì đã chuẩn bị sẵn rồi. Đó. Đó, thưa quý vị, chúng ta sẽ quét mã vào đây này. Đó. 2 tệ thôi, chỉ có 2 tệ thôi. Đó, mình quét ở xe kia nhưng mà mình lại lên xe này ngồi. Đó, thưa quý vị, là mặc dù đây là xe không người lái, tuy nhiên là vẫn có một anh nhân viên lái xe và anh ấy sẽ ngồi túc trực ở trên xe luôn. Đó, và lên đây thì mình sẽ phải thắt dây an toàn. Và mặc dù đây là xe không người lái nhưng mà người ta vẫn cứ phải ngồi ở đây thôi. Tại vì chuyến xe này vẫn là một cái chuyến xe mang tính thử nghiệm. Đó, cho nên là họ cũng chưa dám đảm bảo an toàn hết 100%. Anh này thì anh ngồi đây và anh ấy sẽ không dùng vô lăng. Đó, chẳng qua là ngồi đây để cho là nếu mà có vấn đề gì xảy ra thì anh ấy sẽ là người điều hướng cái vô lăng này. Đó. Đấy, tay anh ấy giơ lên như thế này để chứng minh rằng là tôi không cầm lái. Chỉ đơn giản là như vậy thôi. Đó, và chúng ta đang di chuyển ở trên đường mọi người nhé. Đấy, một chuyến xe như vậy thì họ chỉ cho phép tối đa là 6 người thôi, 6 người. Và cái phí để cho mỗi người được trải nghiệm cái dịch vụ này là 2 tệ, có nghĩa là tương đương với khoảng 7.500 tiền Việt Nam. Đó. Cái này thì anh đây, quý vị anh thấy xem này. Đó. Xe nó tự cái vô lăng là nó tự quay đi quay lại này. Đấy. Không động đậy một chút nào luôn. Đó. Nhưng mà có lẽ là Linh cũng đoán rằng là cái tuyến đường để chúng ta có thể thử nghiệm cái chuyến xe này ấy, thì nó cũng gần thôi. Nó sẽ chưa phải là những cái tuyến đường mà có quá là nhiều những phương tiện khác. Đây, có một cái phương tiện về xe con của người dân người ta vừa đi bên cạnh này. Đoạn đường này thì Linh thấy là cũng không phải quá là đông. Hy vọng rằng là lát nữa thì mình sẽ được đi ra những cái con đường nó lớn hơn và sẽ có nhiều những xe cộ phương tiện đi lại ở bên cạnh hơn để chúng ta trải nghiệm cái dịch vụ này một cách nó cảm giác là nó mạo hiểm nhất có thể, giống như là chúng ta đang di chuyển như là một cái chiếc xe bình thường ở trên đường. Khá là thú vị. Đó. Để trải nghiệm dịch vụ này thì cũng rất là rẻ thôi. Và hôm trước thì khi mà Linh đến với Thâm Quyến ấy, thì Thâm Quyến người ta đó là một thành phố công nghệ, cho nên là những dịch vụ như này thì ở Thâm Quyến là luôn luôn có. Tuy nhiên là ngày hôm đó thì Linh lại chưa tìm ra cái địa điểm để có thể là mình bắt một chuyến taxi và
đi trên những chuyến taxi không người lái. Đó là một cái điều đáng tiếc khi mà Linh đến với Thâm Quyến mà chưa được trải nghiệm. Đó. Ở Thâm Quyến ấy là chúng ta đi taxi và gần như là còn không có một cái nhân viên ngồi trên xe như này luôn, là chúng ta chỉ việc quét mã, sau đó là mở cửa thanh toán và điền cái mật khẩu vào, thế là xe đóng cửa và xe cứ thế là đi thôi. Đó. Và như quý vị khán giả có thể thấy đây, hiện tại thì chiếc xe này đang dừng đèn đỏ ở phía sau một chiếc xe buýt lớn. Đó. Chiếc xe buýt mang mã số là 262 và đây là khu vực dừng đèn đỏ. Cũng phải nói là cái công nghệ để họ có thể tạo ra những chiếc xe không người lái này người ta làm tốt thật. Người ta phải định vị như thế nào đó để biết được rằng là phía bên trước, phía đằng trước, đằng sau, bên phải, bên trái thì có những chiếc xe khác, hoặc là đi đến những khu vực đèn đỏ thì nó có một cái hệ thống định vị như thế nào đó để nó biết rằng là bây giờ đang đèn đỏ thì phải dừng lại, hay là bây giờ đèn xanh thì phải tiếp tục di chuyển. Đó. Bây giờ thì sẽ đánh lái sang bên trái rồi. Đó. Khi mà đánh lái sang bên trái này thì là anh động vào một chút. Đó, động vào cái vô lăng một chút thôi. Đó, bởi vì là chính anh này anh cũng đang lo lắng cho sự an toàn của những người hành khách ngồi trên xe. Và như quý vị khán giả có thể thấy kìa, phía trước chính là cái tòa tháp Quảng Châu này. Đó, chuẩn chưa? Đây chính là một trong những địa điểm có thể để chúng ta có thể trải nghiệm cái dịch vụ này. Đó. Đây là một con đường rất là đẹp, tuy nhiên là con đường này không phải là quá là nhiều những phương tiện xe cộ đi lại đâu. Đó. Mình đã trải nghiệm xong chuyến hành trình đi trên chiếc xe buýt không người lái này rồi. Đây là một đoạn đường khá là ngắn thôi, và cái con đường này thì nó cũng không phải là quá đông những cái phương tiện xe cộ đi lại, chỉ có những chiếc xe ô tô con cũng như là những cái chiếc xe buýt lớn khác. Và cảm nhận của Linh khi mà trải nghiệm xong cái chuyến xe buýt này đó là mình cũng chưa phải là quá là ấn tượng và quá là gọi là cảm thấy hồi hộp đâu, bởi vì rằng là vẫn có những người làm công tác về nhân viên lái xe, người ta vẫn ngồi túc trực ở đó để chuẩn bị cho những cái phương án gọi là khẩn cấp khi mà có những tình huống xấu xảy ra ở trên đường. Đó, cho nên là nó chưa đủ làm cho mình cảm thấy là wow, cảm thấy là cảm giác như là phấn khích và hồi hộp hơn. Nếu mà đến với Thâm Quyến và quý vị khán giả thử nghiệm những chuyến xe taxi không người lái, ở đó thì không có những cái nhân viên lái xe ngồi ở trên xe như vậy, thì cảm giác chúng ta sẽ cảm giác lo lắng và cảm thấy là phấn khích hơn nhiều. Và nếu mà sau này có quay trở lại Thâm Quyến thì lần đó nhất định Linh sẽ phải tìm ra cái dịch vụ này để mà trải nghiệm. Còn bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh đi đến với những địa điểm tiếp theo của thành phố Quảng Châu. Đó, để chúng ta tìm hiểu thêm, khám phá thêm về thành phố này. Thưa quý vị, đây là một con đường ở thành phố Quảng Châu, và như quý vị khán giả có thể thấy, cái phần đường của Linh đang đi đây là phần đường dành cho người đi bộ. Họ lát những cái gạch đỏ như thế này, và ở ngay bên ngoài này thôi thì là cái đường dành cho những phương tiện giao thông. Thì ở đây thì còn có một làn riêng của xe đạp ở đây nữa. Tuy nhiên là vì trời nắng quá cho nên là Linh thấy rằng là những người đi xe đạp ấy là họ cũng sẽ đi lên cả những cái khu vực dành cho người đi bộ như vậy. Đó. Được cái là những cái thành phố của Trung Quốc thì họ trồng rất là nhiều những cái cây xanh lớn như vậy, cho nên là dù trời nắng thì vẫn có những bóng râm để mình có thể di chuyển ở trên đường. Thời tiết ở Quảng Châu vào cái mùa này thì nó cũng không còn quá nóng nữa, mà tầm khoảng 29-30 độ C. Và Linh nghĩ rằng là khoảng tầm nửa tháng đến 1 tháng nữa thôi thì việc đến với Quảng Châu để du lịch hay là đến những cái thành phố của Quảng Đông là một cái sự lựa chọn rất là hợp lý. Đó. Quý vị khán giả có thể thấy là ở đây có rất là nhiều những cái phương tiện xe nó khá là khác nhau. Ví dụ như là đây là một chiếc xe 3 gác này. Xe này là người ta thường dùng để có thể là chở hàng và đi ship hàng. Đó. Hay là đây là những cái phương tiện về xe máy điện, xe đạp công cộng. Kể cả đây là một chiếc xe của công an thì người ta cũng là một chiếc xe đạp như thế này. Đó, với một cái đèn tín hiệu trên. Còn giả sử như là đây này, đây là một cái để người ta có thể là đổi những cái cục sạc dành cho xe máy điện. Đó. Ở trên đường thì phải có nhiều những cái điểm đổi pin như thế này thì cái việc di chuyển bằng xe điện nó mới có thể là tiện lợi và thuận tiện hơn được cho người dân. Đó, một đoạn ngã tư trên một con đường của thành phố Quảng Châu. Ở đây có một cái cây cầu vượt qua đường, quý vị khán giả có thể thấy đó, người ta trồng hoa rất là trang trí, rất là đẹp mắt luôn. Vị trí này là một vị trí nằm sát với một con đường, và như quý vị khán giả có thể thấy là ở đây
có những chiếc xe máy điện họ đang được cắm và sạc điện ở đây. Đây là những địa điểm gọi là sạc điện công cộng đó. Và ngay bên này thôi thì chính là con đường đây. Những cái con đường ở đây thì rất là đẹp mắt, sạch sẽ và mát mẻ mọi người ạ. Đây chính là một trong những cái lý do mà đường phố ở Trung Quốc luôn sạch sẽ này. Đó, họ luôn có những cái xe để rửa đường như vậy. Đó, người ta sẽ di chuyển những cái chiếc xe bồn như thế này, sau đó thì là đi trên khắp các tuyến đường và sau đó thì dùng vòi xịt để xịt đường. Mặc dù là đường phố thì Linh thấy là thực sự là nó cũng chưa phải là quá là bẩn hay là gì đâu, nhưng mà đây họ vẫn cứ xịt thôi. Đó, và đây là một cái khu vực như vậy. Chúng ta sẽ dễ dàng bắt gặp những cái kiểu phương tiện như thế này mọi người ạ. Ở Thâm Quyến thì chúng ta sẽ thấy những cái phương tiện nó nhỏ hơn, những cái loại xe nó nhỏ hơn và người ta cũng đi như vậy thôi. Đến rất là nhiều những địa điểm trên những cái con đường và họ cũng người thì quét, người thì rửa. Vậy nên là thành phố họ lúc nào cũng trông xanh sạch đẹp. Ở cái vị trí này thì do là có cái đường lối ra của tàu điện ngầm cho nên là họ để rất là nhiều những cái xe công cộng như vậy. Đó, và đây lại là một ông chú quét rác này. Đấy, người ta cứ cầm một cái chổi và một cái hót rác là cứ đi như vậy thôi. Xung quanh với khu vực họ được chỉ định phạm vi người ta quản lý, người ta dọn dẹp ấy. Đó, người ta cứ ngày là như vậy thôi. Quá là nhiều xe đi. Ở đây thì Linh thấy có tận là 3 thương hiệu xe, từ màu xanh dương, xanh lá cây cho đến là màu vàng. Đó. Và chính cái con phố này thì buổi tối nó cũng rất là đông. Ở bên này này, ở đây thì chúng ta sẽ thấy những tòa nhà trung tâm thương mại ở bên này. Đó, có mấy tòa nhà liền nhau như vậy mọi người nhé. Và do đó là sẽ có rất là nhiều người qua lại ở cái con đường này. Nhiều xe đến nỗi là đôi khi nó đổ lên cả một loạt với nhau như thế này luôn, ở ngay giữa lòng thành phố luôn. Đó. Thưa quý vị, trưa ngày hôm nay thì Linh sẽ dẫn quý vị khán giả chúng ta đến với một quán ăn khác. Đây, đó chính là quán ăn này đây. Nó nằm ngay ở gần với khu vực tòa tháp trung tâm của Quảng Châu. Đây là một quán ăn về cơm niêu, cơm thố. Cơm niêu, cơm thố thì cũng là một trong những món ăn liên quan đến cái văn hóa ẩm thực của người Quảng Châu, Quảng Đông nói chung. Đó thì thưa quý vị, trong này thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều món ăn này. Mình đã gọi 2 suất ăn như này đây. Đó. Còn đây là suất ăn của Linh này. Đó. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là có lạp xương này, có cải thảo này, có những cái hạt ngô, có đây là khoai môn và còn gì không? Đó, đây là những cái miếng thịt này. Đó. Đó, còn đây là 2 bát canh này. Thì trong đấy thì chúng ta sẽ thấy có những cái miếng cùi dừa đó, và Linh đã thử nếm một miếng rồi. Đây là canh gọi là hầm nước dừa, gà hầm nước dừa. Còn bên này là một cái loại giống như là kiểu thuốc bắc đấy mọi người ạ. Đó, bây giờ thì mời quý vị khán giả cùng ăn trưa với Linh. Đó, thế là sáng nay thì chúng ta đã thưởng thức xíu mại này, thưởng thức món sủi cảo, và bây giờ lại là một món đặc trưng khác của Quảng Châu, Quảng Đông. Hiện tại đây Linh đang có mặt tại thành phố Phật Sơn của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Thành phố Phật Sơn nổi tiếng là cái nôi võ thuật của Trung Hoa và đã sinh ra rất là nhiều những võ sư nổi tiếng. Ví dụ như là Hoàng Phi Hồng, Diệp Vấn hay là Lý Tiểu Long chẳng hạn. Và những người này thì đều đã được dựng thành phim rồi. Ngoài ra thì Phật Sơn còn nổi tiếng là thế giới nội thất. Ở đây thì họ có những cái trung tâm về sản xuất, về công xưởng hay là về những trung tâm thương mại liên quan đến nội thất, có thể nói là nổi tiếng trên toàn thế giới. Tuy nhiên ngày hôm nay khi mà mới đến đây thì Linh muốn dẫn quý vị khán giả chúng ta sẽ đến với những địa điểm liên quan đến văn hóa và lịch sử của thành phố này trước. Từ khu vực ga Huấn Hoa Station Line 2 của thành phố này, Linh sẽ di chuyển đến một cái khu phố gọi là phố Lò Gốm Nam Phong. Đây là một trong những địa điểm nổi tiếng bậc nhất tại thành phố Quảng Sơn. Bình thường khi mà di chuyển ở tàu điện ngầm thì quý vị khán giả đã thấy Linh mua những cái thẻ hay là những cái đồng xu ấy để mà mình có thể là quét, sau đó thì vào cái cửa ra cửa vào. Tuy nhiên là bây giờ thì chúng ta có thể đi theo cái này này. Đó, Alipay chúng ta chỉ cần ấn vào cái mục di chuyển này. Đó, sau đó thì quét mã là vào thôi, như những người Trung Quốc luôn. Đó, quý vị khán giả này, hãy xem Linh quét. Gần đây thì Linh mới biết sử dụng đến cái này. Đó, chúng ta quét cái như này là cửa nó mở. Đó, cửa nó mở rồi. Sau khi mà ra ấy, thì chúng ta ra ở ga nào thì chúng ta cũng lại quét một lần như thế thì là nó sẽ tự động tính tiền luôn. Còn bình thường khi mà Linh mua bằng cái máy đó thì
mình phải biết cái điểm cuối là điểm nào, sau đó thì mình mới đặt vé đấy. Đó, mình phải đặt ở trên cái máy đó thì nó đã tính tiền sẵn rồi. Nhưng mà đây thì mình có thể ra bất cứ ga nào và đến đó thì nó sẽ tính tiền, nó sẽ trừ tiền. Linh đã lên cái lối ra của ga Siwan và đây là một cái bức tranh mà người ta vẽ ở trên cái khu vực nhà ga này, rất là đẹp mắt luôn. Và có lẽ đây là những hình ảnh mà liên quan đến Phật Sơn của những giai đoạn ngày xưa. Đó, thì ở mỗi nhà ga thì người ta thường có những cái bức tranh như thế này để có thể là một cái cách truyền thông, một cái cách để lưu giữ những cái lịch sử, để mọi người có thể biết đến cái sự đặc trưng của từng thành phố, từng địa điểm mà chúng ta đến với Trung Quốc. Đấy, đến đây thì mình lại quét một cái nữa, thế là ra thôi. Đó, và nó sẽ tự động trừ tiền ở đây này. Linh đoán là khoảng 2 tệ. Chờ một chút. Đó, 3 tệ mọi người ạ, 3 tệ. Đó. Đường phố ở đây nó vắng nhỉ. Thành phố này thì dù sao nó cũng ít dân hơn Quảng Châu, cho nên là nó cứ vắng vẻ như vậy thôi. Đó, nó là lò gốm Nam Phong mọi người ạ. Đây là cái bản đồ phối cảnh của cái khu lò gốm này này. Đó, nó cũng khá là rộng đấy. Và có lẽ là Linh đang đứng ở cái hướng kia, cái cột cao nhất kia kìa. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào hướng bên trong và tham quan dần dần mọi người nhé. Đó. Những con đường cổ kính luôn mọi người ạ. Trong này cũng có những cửa hàng nho nhỏ luôn. Có cả những cái quán bán nước luôn này. Wow, đây rồi. Đây là lò gốm cổ ở trong này rồi. Đây còn có một cái thân cây rất là lớn nữa. Đây là cây gì nhỉ? Những người này thì lúc nãy đã vào trước Linh đây. Wow, cái cây này có vẻ là cổ lắm rồi đấy, không biết là bao nhiêu năm rồi. Thưa quý vị, dựa trên cái thông tin mà người ta viết ở trên cái tấm bảng nhỏ nhỏ này này, thì đây là cái cây đa mà đã có cái tuổi đời là 436 năm rồi. Đó, nó cùng gọi là với cái khoảng thời gian của cái lò gốm này hình thành. Và người ta còn đồn đoán rằng là khi mà chạm vào thân cây na này thì sẽ sống một cuộc đời vô ưu vô lo. Đó, mình đã chạm rồi. Và hy vọng rằng cuộc đời mình cũng sẽ như vậy. Đó, một cái cây đa rất cao luôn, nó đã gọi là trường tồn với thời gian rồi. Trong này cũng là một nơi trưng bày các sản phẩm thôi. Nào. Đây, những cái đồ trong này thì có lẽ là nó mang tính thủ công cao hơn đấy, nên là giá thành rất là đắt luôn. Ví dụ như là cái ấm này đây là 998 tệ, đó, coi như là 1000 tệ rồi, 3,7 triệu, 3,8 triệu rồi. Dưới này thì cũng như vậy đây, những cái tống này cũng khá đắt này, 968 tệ. Cái ấm cũng không biết là gọi tên có đúng không nữa. Đẹp quá. Đây là một con rùa đá, một con rùa đá luôn. Ông chủ thì không biết là đang làm gì nữa.
Đây rồi, đây là khu vực lò gốm cổ đây rồi. Người ta đã quay lại bằng cái vách tường này bằng kính ở bên ngoài rồi này, để cho mình không thể chạm được vào cái bức tường này. Đấy, ngày xưa cái khu này nó như này đây. Thưa quý vị, đây là hình ảnh cảnh quan cổ của cái khu vực này. Đó, đây là họ lấy bối cảnh cuối triều Thanh và đầu thời Trung Hoa Dân Quốc. Đây là thị loan cổ, tái hiện lại hình ảnh thời kỳ thịnh vượng của Thập Loan, bao gồm là hơn 100 lò nung rồng và 6 thắng cảnh Thập Loan. Và đây là thủ phủ của nghề gốm miền Nam Trung Quốc và được chế tác bằng công nghệ điêu khắc gốm sứ Thập Loan. Đó, những cái hình ảnh mà cổ nhất của cái khu vực này là ở đây đây. Đây có một cái như là mặt trời ấy. Wow, đây chụp ảnh đẹp cho nên là các bạn nữ cũng đến đây chụp hình này. Đó, chụp với những cái mái nhà ở đây. Cái lò nung gốm này thì là trong tháng người ta vẫn gọi là dùng cái lò này 1 đến 2 lần, nhưng mà không có cái thời gian cố định đâu. Và đây này, ở đây người ta vẫn đang chất những cái bó củi ở đây này. Đó, đây là nơi duy nhất mà người ta còn sử dụng cái lò gốm đun bằng củi cho đến thời điểm hiện tại. Thì lò gốm cổ Nam Phong được xây dựng vào thời vua Chính Đức 1506-1521 triều Minh, và từ đó đến nay thì lửa trong lò chưa bao giờ tắt. Lò nung liên tục sản sinh ra những sản phẩm gốm, một điều hiếm thấy. Đây là lò gốm cổ nhất còn tồn tại ở Trung Quốc. Lò nung rồng, một loại lò gốm lấy tên từ hình dáng trông giống như một con rồng khổng lồ. Người dân ở Siwan thường gọi lò gốm là tàu vì miệng lò hướng về phía nam, đón gió nam, nán phâng trong tiếng Trung, nên nó được gọi là lò Nam Phong hay Nam Phong Tàu. Chiều dài của lò hiện tại là 34,4 m. Lò có 29 hàng lỗ lửa. Lò đã được cải tiến so với lò ban đầu, đánh dấu một cột mốc tiến bộ kỹ thuật trong sản xuất gốm Siwan. Đó. Rất là nhiều đồ đẹp mắt luôn. Đó, đây là những sản phẩm gốm được làm từ cái khu vực lò gốm cổ Nam Phong này. 10 tệ một cái thôi. Ví dụ như là những cái bình này này. Đấy, 10 tệ là khoảng 37-38 nghìn đây. Ngoài ra thì còn có những móc, cái vòng tay. Đây là những cái tách trà đây. Wow, rất là đẹp mắt đây. Cái loại này là 28 tệ một cái mọi người ạ. 28 tệ một cái. Những cái bộ ấm trà này đẹp ghê. Cái này cả một bộ đây là 118 tệ. Cả mấy bộ này thì đều 118. Bộ này cũng như vậy. Không rõ như này là đắt hay rẻ nhỉ?
Đây, những cái này là 10 tệ đây. Rất là đẹp luôn. Đó. Cái này là để uống trà. Ở Trung Quốc thì họ hay kiểu uống trà bằng những cái kiểu tách, gọi là những cái cốc chén như này lắm. Đó. Văn hóa trà đạo của họ nó rất là phát triển. Việt Nam mình thì cũng uống trà nhiều, tuy nhiên là chủ yếu là chúng ta sẽ sử dụng những cái chén kiểu như này thôi. Đó, những cái chén như này. Còn khi mà các quán trà đạo là người ta hay sử dụng mấy cái kiểu ấm, cái tách kiểu đó. Linh không biết rõ là phải gọi tên như thế nào nữa. Đó, những cái bộ như này quá là đẹp mắt luôn. Nhìn là muốn mua luôn đấy. Và không chỉ có những cái này đâu. Ở trên này thì đây là những cái hộp đựng trà này. Đấy, những cái hộp đựng trà. Ồ, đẹp lắm. Cái bình này cũng đẹp luôn. Mình nghĩ là giá thành như vậy là rẻ đấy, không phải là đắt đâu. Bởi vì là có lần thì Linh cũng đã từng xem những cái loại ấm chén như vậy rồi, ấm trà như vậy ở trên mạng xã hội của Việt Nam rồi, hay là những trang web bán hàng Việt Nam ấy, thì mình thấy là nó đắt, khá là đắt. Và không chỉ có những sản phẩm như thế đâu, bên trong này thì chúng ta còn thấy cả những sản phẩm khác ở đây nữa. Ví dụ như là cái bộ này đây, bộ này có 78 tệ, còn chưa đến 100 tệ nữa. Đó, mọi người cứ nhân lên khoảng 3.800 đi, cứ nhân khoảng 3.800 đi thì ra số tiền thôi. Tầm khoảng xem nào. Cứ coi như là khoảng 300.000. Khoảng 300.000 cho cái bộ này. Cái bộ này thì 138 tệ này. Đẹp lắm. Ở Phần Sơn này ấy, còn nổi tiếng, rất là nổi tiếng với đồ nội thất nữa. Và Linh thì chưa kịp đến đâu. Ngày mai ngày kia thì trong cái thời gian ở đây thì Linh sẽ đi quay những cái trung tâm nội thất để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem. Người ta thường nói là phải đến Phật Sơn để mua nội thất cơ mà. Nó là thế giới nội thất luôn đấy. Có cả trung tâm thương mại nội thất lớn nhất thế giới luôn. Ôi, đẹp lắm. Ui, cái bộ này mà có 180 tệ thôi. Nhìn nó tinh xảo như thế, cả một cái hộp như thế mà có 180 tệ thôi. Cái này mà đem đi tặng thì quá là tuyệt vời luôn. Nhìn quá là xịn luôn đấy. Đó, một cái bộ như thế, bao gồm là cái tống này, cốc chén các thứ này, cái ấm này. Đó. Còn chưa đến 200 tệ. 180 thì khoảng là 100 thì khoảng 380.000 rồi. 80 nữa thì cứ coi như là khoảng 300.000 nữa đi. Đó, thì khoảng 680, 700 gì đó. Đây. Cái này là có bao nhiêu tiền này? 35 tệ một cái. Đẹp lắm. 35 tệ một cái, hơn 100.000. Khoảng 120, 130. Đó, ai mà làm về trà thì đến đây là tìm gọi là những sản phẩm mà liên quan đến trà đạo thì quá là hợp lý luôn. Và Linh chắc rằng là đã có rất là nhiều người đến đây để nhập hàng rồi, chứ không phải là đến lúc Linh nói thì mọi người mới biết nữa đâu. Đẹp thật đấy. Mình cũng muốn là có một cái bàn trà xong rồi ngồi uống trà ấy. Cái phong cách ngồi trà đạo cảm giác rất là thư thái luôn. Ở bên này còn có, chúng ta sẽ thấy thêm cả những cái đồ mà liên quan đến đồ gỗ này. Đó. Ôi, trong kia còn nhiều lắm mọi người ơi. Những cái sản phẩm bên ngoài này, đây này toàn là 10 tệ thôi này. Có cái bên này là 15 tệ thôi. Đó, cái này là 15 tệ. Cái này 10 tệ. Mọi người nhân 3.800 lên mọi người nhé. Nó đang là tỷ giá hiện tại nó cũng đang quanh như vậy. Trong này chúng ta sẽ thấy bát đũa. Ở bên trong kia thì còn có những đồ mà liên quan đến đồ gỗ nữa. Mình mới vào một cái cửa hàng ở đây thôi mà đã như thế này rồi. Trong khi nó còn rất là nhiều những cửa hàng khác nữa. Thôi chúng ta sẽ lại bước ra ngoài thôi. Và tiếp tục đi thêm những cái chỗ khác nữa.
Đây, vào thử cửa hàng này nữa nhé. Wow, đây là những đồ trang trí. Ni hao. Wow. Tượng Tôn Ngộ Không này, đẹp quá. Ôi đẹp thật đấy. Khởi gì lúc pin. Okay. Đấy, cái bộ 180 tệ lúc nãy Linh bảo ở bên ngoài. Còn cái bộ này có 150 tệ. Ui. Rẻ thật đấy. 150 tệ mà cả bộ như vậy là rẻ đấy. Cả một cái như này nữa để đi tặng. Đẹp quá. Đây, ấm chén các thứ là bạt ngàn luôn. Những cái này trông đẹp quá, nhìn hoa văn này. Tinh xảo thật đấy. Chỉ sợ nó rơi vỡ thôi. Nhưng mà trong này thì nó cũng không phải quá đắt đâu. Rơi vỡ cái này thì chắc là vẫn chịu được. Đây, những cái bộ nó nhỏ nhỏ như này thì cũng được, đẹp. Cái bộ này đẹp quá. Bộ này đẹp quá mọi người ạ. Linh rất là thích cái bộ này. Mình thích những cái hình ảnh kiểu như này, những hình ảnh về gọi là non nước như này. Những cái cửa hàng trà đạo thì họ sẽ sử dụng những cái kiểu ấm như này đây, ấm chén như này đây. Đó. Và cách trang trí thì nó cũng kiểu như thế. Thôi bây giờ thì chúng ta ra ngoài thôi, xiết xiên. Bởi vì là còn có nhiều nơi để chúng ta đi cho nên là mình phải ra ngoài thôi. Mới đi có một cửa hàng thôi mà đã như vậy rồi. Đây này, người ta để giá hết rồi mọi người ạ. Người ta để giá hết rồi cho nên là đây, mình không sợ là bị chặt chém hay gì nữa. 10 tệ là thấp nhất. Đó, sau đó là 30 tệ. Đó. Đẹp ghê á. Wow. Đẹp ghê. Ủa cái gì chứ? Ok, xe. Wow, đẹp chưa? Đó, nhìn người ta trưng bày những cái cốc chén này. Đẹp quá. Đấy, ở Trung Quốc là người ta hay ngồi kiểu uống trà, kiểu bàn trà như này. Và những cái khu vực ở biên giới, giống như là ở Móng Cái Linh ở thì mọi người cũng thường hay uống trà theo cái kiểu như thế này luôn đấy. Và trà, những cái loại trà thì giống như là uống bạch trà, hồng trà chẳng hạn. Tóm lại là nó không chát xít giống như là trà Việt mình. Nhưng mà nếu mà những chú, những bác ở bên mình quen uống trà đắng rồi ấy, thì uống cái trà Trung Quốc này thấy nhạt nhẽo lắm. Nhưng mà thực ra là uống những cái trà kiểu mà hồng trà, bạch trà hay là ô long này kia là rất là tốt cho sức khỏe đấy. Những cái tách cái ấm đẹp quá. Thôi, lại tiếp tục ra ngoài. Những cái bộ như này lúc nãy mình xem ở bên kia. Bên này thì người ta không để giá. Mà không nghĩ là nó có thể rẻ như vậy luôn đấy. Đẹp thật đấy. Đây, nó phải. Một khăn thì xem. Ui, cả cái này mà có 180 tệ thôi. Cái này này. Đây, người ta để giá này, 180 tệ. Này là mình. Trời ơi. Đẹp chưa?
Bát, những bộ bát đũa. Ủa cái gì luôn súp mà. Ok, xe. Đấy, những cái này á, cái này có 68 tệ. Cái này có 68 tệ. Đẹp quá. Wow. 120 tệ, chắc là 10 bát, mọi người. 10 bát là 120 tệ. Nó là cả một bộ luôn đấy, đây. Đấy, những cái bát đũa này, bát đẹp ghê. Người Trung Quốc người ta thích số 8 thì phải, vậy nên là đây là 180 này. Dưới này là 108 này, đó. Cứ phải thế cơ, kiểu gì cũng phải có số 8 thôi. Đây là 128 này. Đấy. Đây là chắc là cũng là 128 thôi. Chữ thì hơi xấu cho nên là hơi khó nhận biết. Đó, chúng ta lại ra ngoài và đi xem thêm ở những cái con đường và ngóc ngách khác mọi người nhé. Đó, khung cảnh ở đây nó rất là yên bình luôn. Một làng gốm cổ. Đẹp quá. Nơi này thì không còn đơn thuần chỉ là một cái làng nghề làm gốm nữa, mà bây giờ đã trở thành một cái địa điểm du lịch rồi. Mọi người đến Phật Sơn thì với những cái gì mà liên quan đến văn hóa thì thường người ta sẽ đến đây này, sau đó là đến khu đền thờ tổ Phật Sơn cũng như là lĩnh Nam Thiên Địa đó, Phật Sơn lĩnh Nam Thiên Địa. Đấy là những cái nơi có thể nói là về bảo tồn văn hóa truyền thống một cách rõ rệt nhất của khu vực thành phố Phật Sơn của tỉnh Quảng Đông này. Lang thang ở trong lò gốm Linh nghĩ là đủ rồi. Bây giờ thì Linh sẽ dẫn quý vị khán giả chúng ta đến với những điểm đến tiếp theo của thành phố Phật Sơn này mọi người nhé. Và ngay bây giờ đây thì Linh đã rất là gần với một nơi gọi là đền thờ tổ Phật Sơn. Nơi này thì nằm tại trung tâm của thành phố Phật Sơn. Đó, ở thành phố này thì chúng ta sẽ thấy cũng có rất là nhiều những cái phương tiện về xe máy điện hay là những cái xe tiện lợi, xe công cộng. Và ngoài ra thì ở đây họ còn có cho thuê cả những chiếc xe đây này. Đó, những cái chiếc xe này thì là khi mà đến với Quảng Châu hay là đến với Chu Hải thì Linh đã không có để đi. Vậy nên là mình chỉ đi được ở những cái vị trí rất là gần thôi. Đạp xe thì không thể nào mà đi xa được. Đó, ở ngay chỗ này thôi thì chúng ta đã thấy một bức tường giống như là một cái khu công viên vậy. Và khả năng cao thì chính là đền thờ tổ Phật Sơn thì ở trong này rồi. Trên những cái bức tường này thì họ có trang trí bằng những cái hoa văn họa tiết. Nó trông rất là cổ xưa. Ngoài ra thì có những dòng chữ như là những cái dòng chú thích hay là dòng thơ văn gì đó ở trên tường nữa đây này. Đó. Có lẽ là vào đây sẽ phải mua vé cũng nên. Và khả năng cao là cái cổng chính ở trên này này. Thời tiết rất là đẹp luôn. Hiện tại nó khoảng tầm 27-28 độ C. Đó, vậy nên là cũng không quá là nóng lắm đâu. Linh đến đây cũng vào buổi chiều cho nên là cũng nhẹ nhàng thôi. Đó, nhìn những cái con đường ở đây đẹp quá. Có lẽ là Phật Sơn là một cái thành phố mà quý vị khán giả nên đến nếu mà đi du lịch Trung Quốc. Bởi vì là ở đây thì chúng ta sẽ cảm nhận được rất là nhiều những cái nét về văn hóa truyền thống của một cái vùng đất gọi là của Quảng Đông của Trung Quốc. Đó, nhìn cái bức tường này thì mình dự đoán là chắc chắn là ở trong này rồi. Chỉ là đang tìm cái hướng để vào thôi. Đây là quán ăn. Ồ, đây là quán ăn. Tôi nghĩ rằng đây là một cái quán ăn này có lẽ là sẽ có những cái sản phẩm đặc trưng của Quảng Đông đấy mọi người ạ. Để Linh xem là lát nữa nếu mà mình cảm thấy đói bụng thì mình sẽ vào đây. Vẫn chưa rõ là cái đường vào ở đâu. Ở đây thì họ đang dựng cái sân khấu nữa. Có lẽ là sắp có một cái sự kiện gì đấy được diễn ra quanh cái khu vực này. Hay là đây nhỉ? Khả năng cao là đây rồi. Không rõ là có phải mua vé không cơ. 你好，这里是出口来的吗？前面 OK， 谢谢。OK， 谢谢。hóa ra là cái đường ở bên kia.
Bởi vì là họ dựng sân khấu cho nên là họ đang quay chỗ này vào. Còn cái cổng chính là đây này. Đó. Không biết là tối nay đã tổ chức cái sự kiện ở trong này chưa? Phật Sơn có thể nói là cái nôi văn hóa của Quảng Đông đấy mọi người. Vậy nên là để mà tìm hiểu về văn hóa, về lịch sử ấy, thì đến với thành phố này là quá hợp lý. Và việc di chuyển đến thành phố này thì nó cũng rất là đơn giản. Từ Quảng Châu thì chúng ta có thể là đi tàu điện ngầm đến đây. Rất nhanh thôi, Linh đã đi tàu điện ngầm từ ga Quảng Châu Nam để đến với cái thành phố này. Chắc là chúng ta sẽ đi qua đây này. Bình thường là mình sẽ đi vào đây, qua đây. Nhưng mà ở đây thì bây giờ họ quay vào để làm sân khấu rồi. Không thấy ai đi lại luôn. Ồ, có lẽ là phải mua vé. Suy要买票吗？对，买好票了吗？哦，扫码扫码好吗？外面啊，外面啊，外面，或者搜祖庙博物馆的公众号呢？ Phải mua vé. 你微信打祖庙博物馆。我是外国，微信现在。你要去那里买。啊。你没有护照吗？证件号。有护照还是微信，还是微信呢？不用了。可以的，去窗口买。谢谢你。各位游客请谢谢。你跟个外国人拿护照哈。谢谢你。Anh này hướng dẫn Linh là ra đây để mua vé. Mình sẽ dùng cái mã để quét. Tuy nhiên là cái WeChat của Linh thì hiện tại bị lỗi. Bình thường là mua gì là toàn dùng WeChat thôi. 你好。你好。可以买票。请出示一位的身份证原件。我是外国。护照。OK。这边6点钟关门了我哈。6点钟。买几张？请问买几张啊？一个。好，20。20。请扫我前面。微信支付宝好吗？支付宝可以扫我这个码。 20 tệ à? Đó, sẽ là 20 tệ và họ sẽ nhập cái thông tin hộ chiếu mình vào. Đó, 20 tệ mọi người ạ, rất là rẻ thôi. Xin xin. Ok, xin xin. 这个有没有您？ 20 tệ. 20 tệ thì khoảng 75-80 nghìn thôi. Đó, sau đó mình lại vào đây và cho người ta quét. May quá là ở đây người ta chấp nhận là mình thanh toán bằng cái Alipay. Và Alipay và WeChat thì nó là hai ứng dụng phổ biến nhất rồi. Nhưng mà cái WeChat của Linh thì hiện tại đang bị khóa, vậy nên là chỉ còn cái Alipay thôi. Xin xin. Ok, xin xin. Đây rồi, đây chính là đền thờ tổ Phật Sơn mọi người ạ. Đó, đây là đền thờ tổ tiên Phật Sơn. Chính là cái vùng cốt lõi, vùng trung tâm nhất của thành phố Phật Sơn. Vâng thưa quý vị, đây là đền thờ tổ Phật Sơn, còn được gọi là đền Bắc Địch và đền Linh Ưng. Đây là di tích văn hóa trọng điểm quốc gia, được bảo vệ và là điểm tham quan du lịch quốc gia cấp AAA, tọa lạc tại số 21 đường Chu Méo, quận Chan Trân, thành phố Phật Sơn, tỉnh Quảng Đông và được xây dựng vào thời Nguyên Phong của triều đại Bắc Tống 1078 đến 1085. Đây là một trong 3 bảo vật vĩ đại của kiến trúc cổ lĩnh Nam. Nơi đây kết hợp nghệ thuật kiến trúc Minh Thanh, văn hóa đạo giáo và phong tục dân gian truyền thống, được mệnh danh là cung điện nghệ thuật phương Đông. Đó. Ở đây có những phân khu riêng và còn có cả điện thờ Diệp Vấn nữa mọi người ạ. Điện thờ Diệp Vấn và Hoàng Phi Hồng ở trong này luôn.
Đây là một góc khuôn viên khác của cái khu này. Đây có những cái cây cảnh cũng rất là đẹp này. Đó. Có lẽ đây là nơi trưng bày, nơi bảo tàng của những võ sư Trung Quốc ở đây rồi. Đó. Đây là võ gì đây? Có phải là Hồng Gia Quyền không? Những cuốn bí kíp võ công. Ngày xưa còn nhỏ là mình cũng thích mấy cái kiểu võ này lắm đấy. Ngày xưa là ước mơ là có một quyển dạy võ như này ấy, mọi người ạ. Các thế võ. Kìa, có quý vị khán giả nào mà có khả năng là nhấc được hai cái gọi là hai cục tạ bằng đá kia không? Đây là đây, cái này thì mình thấy trong phim Hoàng Phi Hồng hay là phim đúng rồi, phim Hoàng Phi Hồng hình như có sử dụng cái vũ khí này. Đó, còn kia là cũng là một cái loại vũ khí này. Đó. Vũ khí đấy là dùng cái dây thừng ấy và người ta sẽ múa cái đấy. Múa đấy và phía một đầu dây thừng là có cái đây, có một cái mũi tên nó bằng sắt, nó nhọn như thế. Đây là cái mũ Hoàng Phi Hồng đội. Cái nón lá, cái nón cói. Ở bên kia là của Hoàng Phi Hồng, còn bên này có lẽ là Diệp Vấn. À, đây là Lý Tiểu Long à? Đây là Thành Long. Đây là những hình ảnh mà người ta cắt từ những bộ phim ra rồi. Những bộ phim cũng rất là cổ rồi đây. Có những phim từ 1949 rồi đây này. Dưới này có cái ao cá rất là đẹp mắt, vậy nên là các bạn ấy đến đây chụp hình. Wow, xinh ghê. Đây có một cái ao cá cảnh như thế này. Đó. Cây này phải tính bằng vài trăm năm rồi cũng nên. Đó, thưa quý vị, đây có lẽ là một cái cửa hàng mà liên quan đến ẩm thực của Quảng Đông, cụ thể là của Phật Sơn này. Đây thưa quý vị, đây là cái món ăn của Linh. Đó, cái món này là có một cái lớp xoài ở trên này và sau đó là bên dưới là hai lớp sữa lạnh. Và cửa hàng này là họ nổi tiếng với những cái món ăn về sữa, gọi là sữa làm đẹp da. Đó, và họ cũng đã rất là nổi tiếng ở cái khu vực Quảng Đông này rồi. Đó, họ có rất là nhiều những chi nhánh và lịch sử là vài chục năm rồi. Đó. Đây là sữa trâu mọi người nhé, không phải sữa bò đâu, đây là sữa trâu đấy. Lần đầu tiên là Linh ăn cái món ăn mà có liên quan đến sữa trâu luôn. Bình thường là sữa bò thì nhiều rồi, nhưng mà sữa trâu thì đúng là lần đầu tiên luôn. Rất là ngon luôn. Một mình là có thể phải ăn 3 bát như thế này mất. Trở lại với con đường gần với đền thờ Tổ tiên Phật Sơn thì ngay bây giờ đây Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta đến với một nơi gọi là Phật Sơn Lĩnh Nam Thiên Địa. Ôi giời, đường phố nó rích rác thật đấy.
Cái đường chính ở bên phía trên. Còn bây giờ Linh đang đi dưới hầm mà bây giờ nó có nhiều ngã rẽ quá đây, chưa biết là phải rẽ theo hướng nào luôn. Đây là một cái kiểu vòng xuyến ở dưới lòng đất luôn đấy. Mặt đường chính là bên phía trên mọi người ạ. Không rõ là đúng chưa nữa. Những con đường ở Phật Sơn này đẹp mắt thật sự luôn. Nó quá là thích hợp để chúng ta có thể đến đây và đi du lịch. Thành phố này nó rất là nhẹ nhàng mọi người ạ. Nó không bị xô bồ giống như là ở Thâm Quyến hay là Quảng Châu, mà cũng không quá là tẻ nhạt giống như là ở Chu Hải. Những con đường rất là đẹp mắt. Với Linh thì Quảng Châu và Phật Sơn là hai thành phố ở Quảng Đông mà là mình ấn tượng về những cái con đường, về những cái cảnh điểm du lịch. Cảm giác như là ở Quảng Châu và Phật Sơn ấy thì là họ giữ được những cái nét truyền thống một cách rất là đặc trưng luôn, rất là đặc sắc luôn. Đó, so với Thâm Quyến, một thành phố thiên về kinh tế, so với Chu Hải, thành phố biển, thì ở Phật Sơn và Quảng Châu thì là mình cảm thấy có cảm hứng hơn khi mà đi ra ngoài đường cũng như là quay lại những cái thước phim. Hôm nay thời tiết ở đây cũng se lạnh rồi. Việc chúng ta đi ra đường và mặc những chiếc áo cộc tay hay là mặc quần đùi giống như Linh hiện tại thì nó có phần hơi lạnh một chút rồi mọi người ạ. Con đường này rất là đông xe cộ dừng đỗ ở đây mọi người ạ. Phía trước có cửa hàng Huawei cũng rất là lớn, và đây có hai bạn nữ mặc trang phục kiểu như này để chụp hình đẹp lắm. Có lẽ đây là một khu phố cũng rất là nổi bật tại thành phố này. Chúng ta sẽ cùng vào trong này mọi người nhé. Và ngay phía bên ngoài con đường này thì Linh thấy là còn có những cái ngóc ngách khác chúng ta có thể là tham quan và khám phá, rất là đẹp mắt luôn. Ở đây là một nơi của những bạn trẻ, mọi người đến đây để mua sắm, gọi là khám phá, vui chơi, mua sắm những hình ảnh đầu lân, đầu rồng này, đó. Hay thật. Wow, ở đây trang trí đẹp chưa? Những cái đèn lồng, những ánh sáng rất là đẹp mắt luôn. Cái này thì giống như là một cái khu phố đi bộ ở trong lòng trung tâm thành phố.
Và cái vị trí mà Linh đang đứng đây thì nó gần như là trung tâm thành phố luôn mọi người ạ. Khu di tích lịch sử và văn hóa Phật Sơn Lĩnh Nam Thiên Địa tọa lạc tại khu vực Đông Hoa Lý, quận Thiền Thành, thành phố Phật Sơn, liền kề với đền thờ tổ tiên Phật Sơn. Đây là khu vực lịch sử và văn hóa đông dân nhất và được bảo tồn tốt nhất ở khu vực đô thị trung tâm Phật Sơn. Tiền thân của nó, Đông Hoa Lý là một quần thể kiến trúc cổ từ thời nhà Thanh, được xếp hạng là di tích văn hóa trọng điểm quốc gia vào năm 2001. Khu vực danh lam thắng cảnh này tập trung vào phong cách kiến trúc đặc trưng của lĩnh Nam như tường gạch xanh, vỉa hè lát đá granite, mái hiên chạm khắc và những con phố quanh co, đồng thời kết hợp các kỹ thuật thiết kế hiện đại để tạo nên sự pha trộn độc đáo giữa nét đẹp cổ xưa và hiện đại. Công nhận đây là cái khu phố đi bộ mà mình thấy bắt mắt nhất từ trước đến nay luôn. Họ trang trí cái khu này quá là đẹp mắt đi. Bên này có biểu tượng của những cái đàn cá chép này, đẹp lắm. Đó. Còn đây thì chúng ta lại thấy một cái công trình như thế này. Ở trong thì có một cái chuông đúc bằng đồng ấy. Thưa quý vị, nơi đây là hiện thân lịch sử ngàn năm của Phật Sơn và cũng là trung tâm thương mại cổ xưa của thành phố này. Đó. Ở đây thì họ còn lưu giữ được rất là nhiều những cái nét văn hóa truyền thống, từ kiến trúc về xây dựng nhà cửa này cho đến là những cái quang cảnh ở xung quanh đây. Đó. Đó, đây là một trong những cái nét kiến trúc cổ xưa này. Chúng ta sẽ bắt gặp những cái tòa nhà mà có cái mái vòm như thế này. Đây là những cái mái vòm từ thời nhà Thanh mọi người. Cái này mà đi sớm hơn hoặc là vào cuối tuần thì có lẽ là sẽ đông vui hơn rất là nhiều. Ui đẹp quá. Đó, đây là những cái nhà cổ này. Con đường này đẹp thật đấy. Thưa quý vị, bây giờ thì Linh sẽ vào cái quán này nhé. Mình thì cũng không biết là có những cái món gì đâu. Ngoài những cái hình ảnh ở ngoài này thì đoán vậy thôi. Nhưng mà thấy là khá là đông khách, vậy nên là Linh sẽ vào trong này xem. Thưa quý vị khán giả, là Linh thấy cũng có khá là nhiều món sau khi mà mình quét cái mã ở trên này đó, và Linh đã chọn 2 món rồi. Đây là món trứng bát và cơm tam bảo đó. Một đĩa thấy toàn là trứng thôi, có cả một chút tôm nữa. Còn đây là cốc nước của mình. Đây là trà sữa kiểu Hồng Kông. Đó, trà sữa kiểu Hồng Kông lần đầu Linh thử uống theo cái kiểu như này. Ngoài ra thì họ có cho thêm một cái gói đường nữa, một cái gói đường như vậy. Chúng ta sẽ xem là cái món cơm này thì gồm có những gì mọi người nhé. Ở đây là có trứng này. Đó, chắc chắn là có trứng rồi. Đây là món cơm trứng bát. Đó, và có tôm. Ngoài ra thì có những cái miếng thịt. Đây chắc là thịt lợn thôi. Đó. Ở đây thì người ta có một cái lớp gọi là người ta dưới lên một cái lớp có lẽ là xì dầu hoặc là một cái loại nước chấm đặc trưng của quán. Đó, bây giờ ăn thử một miếng xem nào. Mời quý vị khán giả là ăn tối cùng với Linh. Trứng này thì người ta đã đánh rất là mịn rồi. Đó. Thử một miếng nước xem nào. Đây là trà sữa kiểu Hồng Kông. Wow. Trà này thì có lẽ là Linh cần phải cho thêm một chút đường. Cho thêm một chút đường thì sẽ ngon hơn rất là nhiều. Bây giờ thì có lẽ là Linh sẽ tập trung vào cái bữa ăn của mình. Đó, cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.